Trở lại với cái lò vi sóng thì mình sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra các cái linh kiện chính của một cái lò vi sóng khi mà nó xảy ra cái bệnh không làm nóng được. Thì linh kiện chính tham gia cái mạch V3 trong lò vi sóng thì nó sẽ bao gồm, đầu tiên các bạn phải kể đến linh kiện quan trọng nhất chính là gì? Đèn cao tần hay còn gọi là súng cao tần, dùng để phát ra electron, làm nóng cái nước. Cái nguyên lý của lò vi sóng thì như thế này. Thì cái mạch này nó sẽ sinh ra một cái gì? Một cái tần số, tức là cái súng cao tần này nó sẽ sinh ra một cái tần số trùng với tần số dao động của phân tử nước. Sinh ra một cái tần số mà trùng với cái khi mà cái mạch này nó hoạt động này thì nó sẽ bắn vào trong cái khoang chứa đồ của chúng ta, khoang chứa đồ ăn của chúng ta trong này, một cái dòng electron, hay còn gọi là một cái gì, một cái tần số trùng với cái tần số dao động riêng của phân tử nước trong cái thực phẩm của chúng ta, làm cho các phân tử nước chuyển động hỗn loạn, không ngừng sinh ra ma sát nhiệt và sẽ làm cho tự nóng lên và làm cho tự nóng lên và làm chín cái thực phẩm. Thì cái mạch phát sóng V3 này thì nó gồm những linh kiện chính sau đây. Thứ nhất phải kể đến đó là gì? Đèn cao tần hay còn gọi là súng cao tần. Thứ hai là chúng ta phải kể đến là cái biến áp cấp nguồn. Biến áp cấp nguồn đây là không phải là cấp nguồn cho gì, cho cái mạch điều khiển, mà biến áp là cấp nguồn cho cái gì, cho cái mạch phát sóng V3 này. Đấy, linh kiện tiếp theo chúng ta phải kể đến đó là con tụ cao tần. Tại sao con tụ này lại được gọi là tụ cao tần? Đó là vì con tụ này nó gì, cái điện dung thì nó rất nhỏ, nó tầm vào 0,9 đến 1 mi, 1,05 mi. Thế nhưng mà cái điện áp hoạt động của nó là gì? DC 2100V. Điện áp hoạt động rất là cao. Nó sẽ hoạt động điện áp AC xin lỗi các bạn. Thực ra để mà nói thì đúng thì nó là hoạt động điện áp DC, bởi vì nó sử dụng diode để nắn. Đấy. Nó có khả năng chịu đựng được là gì? Tới tận 2100V. Đấy. Chứ còn trên thông số của nó thì người ta sẽ ghi là gì? Từ 21.100 cho đến 2.100. Đấy. Rồi tí nữa mình sẽ lúc khi nào mình tháo ra các bạn sẽ xem, các bạn sẽ đọc kỹ thông số của nó. Nhưng mà điện dung của nó thì khoảng tầm 0,9 này, 1 mi này, 1,05 này. Thì tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn là khi chúng ta thay thế thì chúng ta nên thay thế nó như thế nào nhé. Rồi linh kiện tiếp theo mà chúng ta quan tâm đó là gì? Một con diode nắn xung. Thì các bạn để ý là diode nắn xung thì thường nó gắn ngay ở chỗ con tụ. Đó, tại sao lại gọi là diode nắn xung? Tại vì con diode này thì nó nắn một cái biên độ, một cái xung điện có một cái biên độ rất là cao, cho nên người ta cũng gọi là diode nắn xung cao tần. Và diode xung thì ở phía đầu đánh vạch của nó này, người ta sẽ gì, không viết cái vạch liền, các bạn sẽ nhìn thấy là gì, cái vạch của nó là gì, dạng vạch nét đứt các bạn nhé, tức là không phải là một vòng tròn đánh dấu liền giống như chúng ta thường nhìn thấy, mà chúng ta sẽ thấy là gì, cái vạch của nó là gì, là nét đứt. Rồi như vậy là trong cái mạch sóng V3 của một cái lò vi sóng bất kỳ thì nó gồm có 4 linh kiện, 4 linh kiện tham gia, đó là gì, đèn cao tần hay gọi là súng cao tần này, biến áp cấp nguồn, tụ và diode cao tần nhé. Thế thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ kiểm tra và đo đạc từng cái linh kiện là nó như thế nào. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra cái hư hỏng của cái gì, của cái đèn cao tần. Các bạn hãy rút cái rác điện nó ra. Đèn cao tần thì được cấu tạo ở bên trong này có một cái tim đèn là một cái dây đồng, người ta dạng là cuộn dây đồng, người ta đập bẹp vào nhau. Bạn nào có cơ hội chúng ta có thể quan sát. Thì ở cái đầu để của súng cao tần ấy, thì người ta sẽ làm thì hai cái đầu dây đồng người ta chập vào nhau và người ta tán bẹp ra. Thế thì chúng ta sẽ đo hư hỏng nó như thế nào. Thì cái súng cao tần là một cái thiết bị cũng như là một cái linh kiện có kỹ thuật cao, chính vì thế mà chúng ta không thể sửa sâu vào bên trong của nó được. Thì chúng ta chỉ cần biết cách kiểm tra sơ qua nó hư hỏng như nào để chúng ta thay thế thôi. Đầu tiên các bạn sẽ đo gì? Chúng ta sẽ đo thông mạch. Chúng ta sẽ đo thông mạch cái tim đèn, xem cái tim đèn còn sống không, bằng cách chúng ta đo thang nhân 1. Các bạn đo vào hai cọc chân đấu điện của nó và các bạn sẽ thấy là gì, kim lên như thế này. Đây, mình để cái đồng hồ đây. Đây, mình để cái đồng hồ đây. Các bạn để ý là chúng ta đo vào kim lên ở thang nhân 1 như vậy. Mình đo thang nhân 1 thôi các bạn nhé. Chúng ta đo thang nhân 1 như này thôi.
Rồi các bạn đo thang nhân 1 kim lên như này thì là gì? Như vậy là tim đèn còn sống các bạn nhé, không bị đứt. Trong một số trường hợp nó bị đứt tim đèn. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo độ gì? Độ cách điện giữa tim đèn với cái vỏ của nó. Thì các bạn sẽ đo thang 10K cho mình. Và các bạn nhớ là khi đo thì chúng ta phải rút rắc điện ra. Chúng ta sẽ đo một chân bất kỳ nó với cái gì? Với cái vỏ của nó. Nếu mà gì? Nếu mà kim lên là nó đã bị dò điện tim đèn các bạn nhé. Và nó sẽ xảy ra hiện tượng là gì? Nếu mà trường hợp bị dò như vậy thì khi người ta cắm điện vào để sử dụng thì nó xảy ra hiện tượng là nổ cầu chì. Nổ cầu chì do bị quá dòng. Thì đối với cái đèn cao tần thì các bạn chỉ cần đo như vậy. Thứ nhất chúng ta sẽ đo gì? Chúng ta đo tim đèn còn sống không này. Thứ hai chúng ta đo độ cách điện của một trong hai chân đấu điện này với cái tim đèn với cái vỏ của nó. Nếu mà gì? Kim không lên là tạm thời ok các bạn nhé. Đấy, còn việc mà khi mà mọi thứ ok rồi nó không nóng là do bị hư hỏng cái đèn cao tần này các bạn nhé. Khi mà các bạn kiểm tra tất cả mọi thứ ở đây ok rồi mà chúng ta chạy điện chạy lên mà nó không nóng được là do bị hư hỏng cái súng cao tần các bạn nhé, vì nó không bứt xạ được electron. Đó, thế còn chúng ta đo sơ qua chúng ta chỉ có thể đo được là tim đèn còn sống không này, rồi độ cách điện của tim đèn với cái vỏ. Và thông thường thì nó cũng xảy ra hư hỏng mà gì? Một là đứt tim đèn, hai là gì? Bị chạm chập giữa tim đèn ra vỏ nhé. Rồi, linh kiện tiếp theo chúng ta sẽ đo kiểm tra đó là gì? Biến áp cấp nguồn này. Biến áp cấp nguồn của lò vi sóng thì sẽ bao gồm có 3 cuộn dây. Cuộn dây thứ nhất đó là gì? Có hai chân cắm điện vào đây. Các bạn thấy có hai chân cắm điện đứng riêng biệt như này. Thì hai chân này là cuộn sơ cấp của biến áp. Thì nó sẽ gì? Nó sẽ được cấp điện 220 vào đây. Khi mà cái mạch điện nó ra lệnh nó sẽ cấp điện 220 vào đây. Rồi lại gì? Ngắt. Ví dụ cấp 5 giây rồi lại ngắt điện. Rồi lại gì? Cấp 5 giây rồi lại ngắt điện. Thì cấp bao nhiêu giây và ngắt thời gian nghỉ bao nhiêu lâu là phụ thuộc vào chương trình mà các bạn chọn ở trên cái bảng điều khiển. Ví dụ các bạn muốn làm nóng nhanh thì nó sẽ cấp lâu và nghỉ ngắn. Ví dụ bạn muốn làm nóng nhanh thì nó sẽ cấp 10 giây, nghỉ 3 giây, cấp 10 giây rồi nghỉ 3 giây. Còn nếu các bạn muốn làm nóng từ từ ở chế độ nóng trung bình hoặc nóng thấp thì có thể là gì? Cấp 5 giây, nghỉ 5 giây luôn. Hoặc nghỉ 4 giây, cấp 5 giây, nghỉ 4 giây. Thì cái đó là tùy thuộc vào chương trình mà các bạn chọn ở trên. Thế còn cái chúng ta quan tâm là chúng ta sẽ đo hư hỏng nó như thế nào. Thì đối với hai cái chân cuộn sơ cấp này là người ta sẽ làm gì? Cấp điện riêng ra. Và cái mà các bạn thấy là dây cuốn của lò vi sóng là cuộn sơ cấp cuốn dây cuốn rất là to luôn. Đây mình quay sang đây cho các bạn xem. Các bạn nhìn thấy cuộn phía dưới này, dây nó trần ra cho nên chúng ta sẽ nhìn thấy cái dây dẫn của nó luôn. Thì dây dẫn của nó rất là to là bởi vì công suất của nó lớn. Cho nên là gì? Cho nên là cái chân đấu điện này chúng ta rút rác ra, chúng ta đo nó sẽ chỉ còn khoảng tầm 2 ohm thôi. Đây, mình sẽ rút một chân ra. Đấy, rồi mình sẽ đo cho các bạn xem. Điện trở của nó chỉ khoảng tầm gì? 2 ohm thôi. Chúng ta đo bằng đồng hồ cơ hay đồng hồ điện tử đều được các bạn nhé. Đây, các bạn nhìn này. Kim đồng hồ mình gì? Chỉ lên được số 3 thôi. Như vậy chúng ta đo vào đây thì kim đồng hồ chỉ lên được số 5 rồi. Đấy. Các bạn thấy chưa? Kim đồng hồ chỉ lên được số 5 thôi. Đó. Đấy, mình chập que này, mình chập que lên số 3 đồng hồ mình. Đây cái đồng hồ mình là lúc thì nó lên, lúc thì nó không này. Đây giả sử mình chuẩn kim ở số 2 đi. Đồng hồ của mình nó bị hết pin. Chuẩn kim số 2 thì chúng ta sẽ đo lên nó khoảng tầm 4 ohm. Đó, các bạn thấy chưa? Lên khoảng số 4. Như vậy gì? Điện trở của cái biến áp này nó thường là gì? Khoảng 2 ohm thôi. Một số bạn đo vào thấy 2 ohm các bạn tưởng là hỏng nhá, nhưng không phải đâu các bạn nhé. Vì công suất lớn người cuốn dây điện to, người cuốn bằng dây cuốn to cho nên điện trở nó nhỏ. Cũng giống như cái lốc máy ấy. Chúng ta đo những cái lốc máy càng lớn thì cái điện trở của cuộn chạy nó càng nhỏ xuống. Rồi, cái hư hỏng của cái biến áp này thì thường gặp là gì? Thường bị cháy cuộn sơ cấp các bạn nhé. Thường là bị hư hỏng ở dạng cháy cuộn sơ cấp. Chúng ta sẽ thấy là nó gì? Đo vào một là nó thông mạch luôn. Hai là gì? Chúng ta sẽ nhìn thấy nó cháy luôn. Rồi, tiếp tục thì cái biến áp này thì nó có 3 cuộn điện. Cái biến áp cấp nguồn này thì nó có 3 cuộn điện, một là cuộn sơ cấp vào này. Đấy, cuộn thứ cấp ra thì người ta sẽ có 2 cuộn. Cuộn thứ nhất là sẽ có 2 đầu dây ra sẵn như này luôn. Đấy, và các bạn thấy là gì? 2 đầu dây đấy chính là gì? Cuộn thứ nhất của nó chính là 2 đầu dây của nó chính là gì? 2 cái rắc cắm lên cái gì? Lên cái đèn cao tần như này. Thì cái cuộn này thì cái điện áp cấp của nó thấp, chỉ khoảng tầm 3V thôi để nuôi cái tim đèn đây. Đấy, nó chỉ cuốn nó khoảng tầm vài ba vòng thôi. Thế còn cái cuộn tiếp theo là cái cuộn quan trọng của nó, người ta gọi là cuộn HV, tức là gì? Cuộn này là cuộn điện áp cao.
Đấy, hàng 1500V, nó khoảng tầm 1,5 kV. Đấy, 1500V, 1000 cho đến 1500V. Thì các bạn thấy là gì, do điện áp cao nên là cái cuộn này người ta cuốn, người ta bao bọc rất là cẩn thận. Thì cái cuộn này thì nó có hai đầu dây. Một đầu thứ nhất là người ta sẽ gì, cái dây đồng nó thỏi ở đây, các bạn để ý này, cái dây đồng nó chạy ở đây thì người ta đã gì, người ta sẽ tán và hàn ra cái vỏ của máy biến áp luôn. Để làm gì, để nó truyền ra cái vỏ này. Tức là một cọc là người ta hàn ra vỏ. Thế còn một cọc còn lại của nó thì người ta sẽ cắm thẳng vào gì, một bên chân tụ, như các bạn để ý ở đây. Đó, một cọc còn lại thì người ta sẽ, một cọc là người ta gì, tán ra vỏ của máy, ra vỏ biến áp cũng là vỏ của máy luôn. Và một cọc còn lại thì người ta cắm sang gì, vào một chân của con tụ này. Rồi, đó, mình sẽ để đến đây. Rồi, thế còn tại sao ở đây các bạn lại thấy có một diode nó bắt từ dưới vỏ bắt lên? Thế thì bởi vì nó như này, cái cuộn HV này thì có hai đầu, một đầu người ta tán xuống, người ta gì, người ta nối ra vỏ biến áp chính là vỏ máy, một đầu lại người ta cắm thẳng vào con tụ lọc này luôn. Người ta sẽ sử dụng một con diode, người ta nắn ngược, nắn âm, nắn từ phía dưới vỏ, tức là người ta bắt xuống vỏ và người ta cắm vào một chân của con tụ lọc này. Và đồng thời là người ta sẽ cắm gì, cùng chung với cái chân của cái cuộn mà nuôi tim đèn này, thì chân này người ta gọi là chân mát. Con diode này nắn âm các bạn nhé, nắn từ dưới vỏ nắn lên. Tức là chiều đi của nó là gì, chiều đi của diode là đi từ trên chân tụ này đi xuống, và cái đầu mà người ta đánh dấu người ta bắt xuống vỏ, như vậy là sẽ thuộc gọi là gì, trong cái mạch nguồn nắn nguồn thì đây gọi là mạch gì, nắn nguồn âm. Thì cái chân này gọi là chân mát các bạn nhé. Chân này chân mát, người ta sẽ hòa mát chung cùng với gì, với một chân của cái cuộn thứ hai của máy biến áp này. Tức là cái chân mà hòa chung nhau sẽ là chân cắm chung với tim đèn, và cái chân cắm bên có gì, diode này, thì chân này người ta gọi là chân mát các bạn nhé. Thế rồi, thì chân còn lại của cái cuộn cao áp này thì bao giờ người ta sẽ cắm đứng một mình, và chân đấy hay còn gọi là chân dương đấy. Trong cái mạch nắn nguồn như này thì chân này gọi là chân điện áp dương, người ta sẽ cắm đứng một mình với chân tụ. Rồi, sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra hư hỏng cái linh kiện tiếp theo, đó là con tụ. Chúng ta sẽ phải gì? Chúng ta sẽ phải nhấc cái chân. Chúng ta sẽ nhấc cái chân cắm điện này ra. Rồi, chúng ta nhấc luôn cả cái chân tụ này ra. Rồi, nhỏ nó ra. Rồi, chúng ta sẽ nhấc tất cả các chân của nó ra. Thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ kiểm tra cái linh kiện là cái tụ. Tụ là vi sóng. Thì đối với tụ thì chúng ta vẫn đo và đảo chiều quay đo. Thì con tụ này nó có điện dung khoảng tầm thường 1 mi thôi. Thì chúng ta sẽ đo thăng 10k và đảo chiều quay đo. Các bạn để ý đồng hồ, chúng ta sẽ thấy kim đồng hồ sẽ nháy lên một cái. Các bạn thấy không? Kim đồng hồ nháy lên cái rồi buông về. Rồi chúng ta đảo quay đo này, các bạn lại thấy kim đồng hồ thì bung lên rồi về. Rồi, chúng ta lại đảo quay đo, kim lại bung lên rồi về. Rồi, như vậy là phần nạp xả của nó tốt các bạn nhé. Thì bên cạnh đó thì chúng ta còn phải đo cái độ cách điện giữa gì? Vì nó là tụ cao tần cho nên chúng ta phải đo cái độ cách điện giữa cái chân cắm của nó với cái vỏ của nó. Rồi, nhưng mà khi đo cái độ cách điện ấy, thì các bạn phải lưu ý là các bạn phải tút tất cả các cái dây, các cái chân cắm mà liên quan đến tụ ra để nó trần như này nhé. Để chỉ còn hai chân không như này, chúng ta sẽ đo như sau. Chúng ta sẽ dùng một thang 10k. Đo độ dò điện chúng ta luôn luôn dùng thang 10k các bạn nhé. Đây, mình dùng thang 10k này. Rồi, chúng ta sẽ đo gì? Một chân đấu điện bất kỳ của nó với cái vỏ của nó. Đấy, con tụ này thường hư hỏng ở dạng là gì? Bị dò điện ra vỏ là chính các bạn nhé, sẽ dẫn đến nổ cầu chì. Chứ thường là không hư hỏng ở dạng là gì? Không nạp xả được. Mà thông thường là nó hư hỏng ở cái dạng là bị dò điện ở cái chân này ra vỏ, dẫn đến là gì? Dẫn đến là bị nổ cầu chì và làm hỏng cái mạch phát sóng V3 này. Rồi, sau khi chúng ta đo gì? Đo độ nạp xả của nó và đo độ cách điện chân nó ra vỏ mà nó không lên kim như này là ok các bạn nhé. Là tụ ok. Còn nếu các bạn đo dò ra vỏ mà bị dò là các bạn hư hỏng. Đấy, tất cả các thứ mình vừa hướng dẫn các bạn đo. Cái này cũng thế, nếu các bạn đo đứt tiên đèn là cũng hỏng này. Dò điện từ chân cắm này ra vỏ cũng hỏng này. Rồi, tụ cũng thế, nếu mà dò điện
chân cắm này ra vỏ cũng là hỏng các bạn nhé. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn đo con diode cao tần này. Chúng ta cũng vẫn dùng gì? Thang 10K. Khi các bạn nhấc chân này rồi các bạn dùng thang 10K. Chúng ta cũng đo và đảo chiều cây đo. Các bạn để ý này, mình sẽ đo một chân ở dưới vỏ máy này và một chân của nó này. Các bạn thấy là gì? Kim không lên này, kim không lên. Chúng ta đảo chiều cây đo. Kim lên này. Các bạn thấy chưa? Kim lên này, chúng ta đảo chiều cây đo này. Kim lên. Rồi, chúng ta lại gì? Chúng ta lại đảo chiều cây đo. Kim không lên. Rồi, chúng ta đo thang 10K, đo và đảo chiều cây đo, kim một chiều lên, một chiều không lên. Như vậy là ok các bạn nhé. Và cái linh kiện tụ cao tần của lò vi sóng này thì chúng ta không thể lấy con diode linh tinh chúng ta thay được vì nó hoạt động ở điện áp cao. Chính vì thế mà khi hư hỏng thì chúng ta có thể lấy ở trong những cái lò vi sóng cũ bị hỏng, hoặc là chúng ta sẽ đi mua, người ta có bán các bạn nhé. Thế còn quay lại với con tụ thì mình sẽ nói sẽ sao chúng ta khi thay thế con tụ thì chúng ta phải lưu ý cái gì. Thì con tụ này thì nó có cái điện dung rất là nhỏ thôi. Đấy, thông thường là khoảng tầm 0,9, 0,95, 1 mi, 105. Sở dĩ người ta làm nó gì? Nó theo từng cái mức nhỏ như vậy, cách nhau có 0,5 mi thôi. Là nó có một cái lý do riêng của nó các bạn nhé. Thế thì khi nó hư hỏng thì các bạn sẽ lựa vào tùy vào cái tình hình thực tế cụ thể, là nếu nó là 1 mi thì các bạn sẽ mua con 1 mi. Trong trường hợp mà nó 1 mi mà nó không có, mà người bán hàng người ta không có, thì các bạn có thể lựa chọn là gì? Chúng ta sẽ thay con 0,95 hoặc là gì? 1,05 cũng ok các bạn nhé. Nhưng mà theo mình là chúng ta sẽ kiếm con nào nó đúng chúng ta thay thì nó chuẩn với cái thiết kế công suất của cái lò. Còn trong trường hợp mà nó không có thì chúng ta sẽ thay ở cái dạng nhỏ thôi. Ví dụ như là người ta đang dùng 1 mi thì các bạn nên dùng 0,95 hoặc là 1,05, chứ các bạn không nên dùng là gì? Đang dùng 1 mi mà các bạn dùng xuống 0,9 chỉ nhỏ quá sẽ dẫn đến là mạch này sẽ nạp xả chậm và sẽ nóng chậm hơn bình thường các bạn nhé. Còn nó cũng không gây hư hỏng gì cả. Thì nó sẽ là gì? Nóng chậm. Tất nhiên là dùng lâu ngày thì con tụ này sẽ dễ bị hư hỏng vì do là nhỏ hơn công suất thiết kế. Đó. Thế còn chúng ta dùng ví dụ như đang dùng 1 mi mà chúng ta dùng 1,05 thì con tụ to hơn một tí, dẫn đến là cái lượng nạp xả của nó hơi lớn hơn một chút, thì có thể là lâu ngày chúng ta sẽ dẫn đến tình trạng là gì? Hỏng cái tim đèn các bạn nhé. Đó, đấy là hậu quả của việc chúng ta thay con tụ nó không phù hợp theo thiết kế của nhà sản xuất. Thế còn tất nhiên chúng ta thay mấy con đó vào thì con nào cũng sẽ thấy chạy được, nhưng mà nó có cái hệ quả về sau này. Thí dụ chúng ta thay con tụ bé hơn một chút, chính vì thế nhà sản xuất các bạn thấy là gì? Tại sao nó chỉ sản xuất là gì? 0,9, 0,95, 1 mi, 1,05 mi, tức là cách nhau một cái lượng gì rất là nhỏ luôn các bạn nhé. Đó, cách nhau một cái đơn vị rất là nhỏ luôn. Đấy, thì khi các bạn lưu ý là khi chúng ta thay thế, chúng ta nên thay thế nó đúng luôn là sử dụng 1 mi thì thay 1 mi, mà sử dụng 0,95 chúng ta thay 0,95. Còn chúng ta thay gì? Đang dùng 1 mi thay bé hơn thì dẫn đến là cái việc nạp xả vào trong cái tim đèn này nó yếu hơn và sẽ làm cho lò nóng chậm hơn một chút. Đấy, còn nếu chúng ta thay lớn hơn thì nó nạp xả mạnh hơn so với cái tim đèn ta đang thiết kế, thì nó sẽ lâu ngày sẽ dẫn đến hỏng đèn cao tần các bạn nhé. Rồi. Thì đối với cái đèn cao tần thì chúng ta sẽ thay thế nó như thế nào? Thì các bạn để ý này, đèn cao tần này thì nó chỉ phân biệt ra loại là gì? Công suất nhỏ và công suất trung bình và công suất lớn. Tức là gì? Loại công suất nhỏ là lò của chúng ta khoảng 23 lít, lò lớn thì khoảng 30 lít, thậm chí là 40 lít. Đấy, thì cái đèn này nó phụ thuộc vào cái công suất của cái dung tích của cái lò các bạn nhé. Thì khi chúng ta thay thế thì chúng ta phải để ý là nó có loại bé. Loại bé thì thông thường là cái lá nhôm tản nhiệt này, nó chỉ khoảng tầm 5 lá thôi. Các bạn để ý nó khoảng tầm có 5 lá tản nhiệt thôi. Đấy, và vòng nam châm ở trong này nó cũng nhỏ thôi. Có 5 lá tản nhiệt. Và cái mã số của nó các bạn để ý mã số này là 2M219G. Đấy, thì khi các bạn thay thế thì chúng ta có thể lựa chọn cái mã đuôi của nó là gì? 219G là loại trung bình nhỏ. Đấy, còn trong trường hợp mà cái mã nó không có thì các bạn sẽ thay thế theo cái hình dáng tương đương về cái đèn, nó tương đương về gì? Cái độ to này, độ to lớn này, cái vị trí bắt ốc này, rồi cái số lượng cái lá nhôm tản nhiệt này. Bởi vì công suất mà lớn ấy, thì cái lá nhôm tản nhiệt, cái lá tản nhiệt này nó sẽ phải nhiều theo nhé, chứ nó không ít. Ví dụ như cái lò các bạn đang sử dụng, đang thay ra, các bạn tháo ra cái đèn nó khoảng tầm 7 lá mà các bạn thay bằng cái loại gì có 5 lá, như vậy là các bạn là gì? Các bạn đang thay một cái đèn có công suất nhỏ hơn so với dung tích của lò, như vậy thì chúng ta sẽ nóng chậm hơn. Đó, còn cái lò mà đang dùng có 5 cái lá như này mà các bạn thay hẳn cái có 7 lá tản nhiệt thì đương nhiên là cái súng đèn cao tần nó sẽ to hơn, và đồng thời là gì? Công suất của nó lớn hơn công suất của lò.
và thậm chí lớn hơn công suất của biến áp, sẽ dẫn đến là gì, chúng ta chạy thì nhanh nóng nhưng mà lâu ngày sẽ bị chết những con tụ này, hoặc thậm chí là chết cái biến áp này, do là gì, cái đèn này công suất lớn hơn cái công suất chịu tải của con biến áp này. Rồi, đó là một số cái lưu ý nho nhỏ mà mình muốn chia sẻ các bạn về cái lò vi sóng. Thì nhân tiện cái lò vi sóng này nó bị hư hỏng cái mạch điện điều khiển thì mình cũng sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà chúng ta kiểm tra cái những cái linh kiện hư hỏng chính trong cái mạch phát sóng V3 của cái lò, và chúng ta kiểm tra như nào và thay thế như nào. Rồi, thế còn cái cách sơ đồ đấu điện này thì nó đơn giản thôi. Đầu tiên các bạn rút hết ra như này thì các bạn sẽ thấy là gì, cái cuộn dây mà nó có gì, hai cái dây mà cấp nguồn lên tim đèn á, người ta sẽ hàn cái dây chung lên này, đây này các bạn để ý này, đây cặp dây mà nó có gì, nó có hai cái dây rắc cắm lên tim đèn này, chính là cái cuộn nguồn 3V để nuôi cái tim đèn, các bạn cắm thẳng vào đèn luôn. Rồi cái dây mà dân chung đó các bạn sẽ cắm cùng với bên với diode, cái dây mà nó có chung với cái tim đèn này này, cái dây chung cùng với cái mà chúng ta cắm vào súng cao tần này, chúng ta sẽ cắm cùng với bên diode ở chân tụ. Đấy, chúng ta sẽ cắm cùng cái dây đó, chúng ta sẽ cắm cùng với bên cắm chân diode của tụ như này. Đấy, chúng ta cắm vào bên chân tụ như này. Rồi, tức là gì, cái diode và dây mà cắm chung với cái lên cái tim đèn như này là gì, là chúng ta phải cắm chung một bên của chân tụ, đó chính là chân mát. Rồi cái dây còn lại thì chúng ta sẽ cắm vào bên chân tụ đứng một mình. Dây này chính là gì, chính là một cái đầu dây của cái cuộn HV, và một đầu còn lại thì người ta đã gì, hàn ra vỏ nhé. Và với là bạn nào không biết thì chúng ta có thể lấy đồng hồ chúng ta đo cặp này thông với cái gì, cái chân nào thì chúng ta cắm vào chân tụ đứng một mình. Tại vì hai cuộn này người ta cuốn riêng biệt nhau, không có liên quan gì tới nhau các bạn nhé. Rồi đó, rồi chúng ta sẽ cắm như vậy. Rồi như vậy là vừa rồi là một chút chia sẻ của mình về cái lò vi sóng, lò V3, một cái sản phẩm mà cũng quen thuộc trong cái gia đình của chúng ta. Thì mình cũng nhân tiện sửa chữa thì mình hướng dẫn các bạn chúng ta cách kiểm tra và sửa chữa những linh kiện hư hỏng thông thường của nó khi mà nó xảy ra sự cố. Rồi, và bây giờ thì cái lò mình đã sửa mạch xong rồi, và mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Nếu bạn nào thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là like video, cũng như là bạn nào mà mới lướt qua xem lần đầu mà chưa phải là thành viên của kênh thì hãy ủng hộ mình bằng cách là đăng ký là thành viên của kênh và bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình, và mình xin kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.